chảy máu cam, phòng và trị bằng xoa bóp, bấm huyệt. Chào bạn. Hiện tượng chảy máu mũi hay còn được gọi là chảy máu cam xảy ra có thể do nhiều nguyên nhân, từ các nguyên nhân về tinh thần đến các nguyên nhân về thể chất. Những nguyên nhân rất đơn giản cũng có thể gây ra chảy máu mũi như stress kéo dài, độ ẩm không khí quá thấp, các chứng viêm mũi dị ứng hay do một số động tác nhằm làm sạch mũi không đúng cách, vân vân. Ngoài ra, hiện tượng chảy máu mũi cũng có thể bị gây nên bởi một số bệnh lý nguy hiểm làm cho hiện tượng chảy máu mũi xảy ra thường xuyên, chẳng hạn như các bệnh liên quan đến tai mũi họng, huyết áp cao, bệnh máu khó đông, bệnh bạch cầu hoặc xơ cứng động mạch, vân vân. Và đương nhiên là tất cả những trường hợp này đều cần phải được chăm sóc y tế một cách thỏa đáng. Tuy nhiên, trong mọi trường hợp, dù vì bất cứ nguyên nhân gì, nếu hiện tượng chảy máu mũi xảy ra đối với bạn cũng phải chủ động thực hiện một số thao tác sơ cứu đúng cách để làm ngừng chảy máu mũi và tránh được những hậu quả xấu xảy ra sau đó. Bài tập dưới đây sẽ giúp bạn vừa có thể ngăn chặn được một cơn chảy máu mũi bất ngờ xảy ra, vừa có thể luyện tập xoa bóp và bấm huyệt hàng ngày để mỗi ngày giảm bớt nguy cơ chảy máu mũi trong tương lai. Xin mời bạn chú ý theo dõi và tập cùng tôi. Trước hết, điều tôi muốn nói ở đây là cách xử lý khi bị chảy máu mũi. Vì bất kể nguyên nhân gì, khi bạn cảm thấy hoặc phát hiện thấy có sự chảy máu mũi, ngay lập tức bạn phải tìm cách ngăn chặn sự chảy máu. Tư thế thuận lợi nhất để có thể tự mình xoay sở và thuận lợi cho việc cầm máu là ta nên ngồi yên tĩnh trên một chiếc ghế chắc chắn và tốt nhất là ghế có phần tựa lưng. Bạn có thể dùng khăn giấy hay bất cứ vật gì tương tự như băng gạc sạch bịt vào đầu hai lỗ mũi để không cho máu chảy ra ngoài. Tuy nhiên, bạn cũng có thể rất nhanh chóng dùng hai ngón tay, ngón cái và ngón trỏ bóp mạnh, bóp sâu vào cánh mũi để ngăn chặn sự chảy máu, và lúc này đương nhiên bạn phải thở bằng miệng. Trong mọi trường hợp, bạn phải chú ý hơi cúi đầu về phía trước một chút mà không được ngửa cổ về phía sau để tránh trường hợp máu chảy ngược vào bên trong cơ thể gây nguy hiểm. Cứ giữ hai ngón tay bóp cánh mũi và với tư thế như vậy sau khoảng 10 phút máu sẽ ngừng chảy. Ngoài ra, bạn cũng có thể đồng thời sử dụng tay rảnh để bấm lên một số huyệt sau đây để tăng cường khả năng cầm máu nhanh chóng. Xin lưu ý là bạn không nhất thiết phải bấm đủ tất cả các huyệt này mà chỉ cần bấm 1-2 huyệt trong số chúng cũng đã là tốt rồi. Còn tất nhiên, nếu bạn bấm được tất cả các huyệt này sẽ là rất tốt. Huyệt thứ nhất, huyệt nhân trung. Bạn có thể xem lại huyệt nhân trung trong video Acupoint DU26. Huyệt nhân trung nằm trên rãnh nhân trung, ở ngay 1/3 phía trên của môi trên, thẳng với sống mũi chiếu xuống. Để bấm được huyệt nhân trung trong trường hợp này, một tay vẫn bóp chặt hai bên cánh mũi, tay kia sẽ bấm lên huyệt bằng một đầu ngón tay, chẳng hạn ngón giữa, ngón trỏ hoặc ngón cái. Bấm lên huyệt như thế này. Lực bấm mạnh đủ gây cảm giác đau nhưng vẫn trong giới hạn chịu đựng của bạn. Thời gian bấm liên tục trong khoảng 1 phút. Luôn luôn thở đều, chậm và sâu nhưng nhẹ nhàng bằng bụng dưới là tốt nhất. Bởi nếu bạn thở nông và thở nhanh một cách mất bình tĩnh, tác dụng ngăn chặn cơn chảy máu sẽ kém hiệu quả hơn, thời gian máu chảy sẽ kéo dài hơn. Sau 1 phút bấm huyệt nhân trung, chúng ta có thể chuyển sang bấm các huyệt tiếp theo. Tôi cũng xin lưu ý là bạn có thể bấm các huyệt này một cách tùy ý mà không cần quan tâm phải bấm huyệt nào trước, huyệt nào sau. Huyệt thứ hai, huyệt phong phủ. Huyệt phong phủ, bạn có thể xem lại huyệt này trong video Acupoint DU16. Huyệt phong phủ nằm ở chỗ lõm ngay sát sau hộp sọ phía sau gáy. Bình thường, khi tự bấm lên huyệt phong phủ để điều trị một số chứng bệnh nào đó, thì tư thế ngồi ngửa đầu ra sau và tì đầu lên đầu ngón tay bấm vào huyệt là một tư thế thuận lợi nhất. Tuy nhiên, trong trường hợp này, khi mà máu mũi đang chảy thì ta phải luôn luôn duy trì tư thế ngồi hơi cúi đầu về phía trước như thế này. Do đó, để bấm lên huyệt phong phủ ở đây, ta nên dùng đầu ngón tay cái và để tay ở trong tư thế như thế này. Làm như vậy, tay của chúng ta sẽ đỡ mất sức và việc bấm lên huyệt sẽ có được hiệu quả tốt nhất. Luôn luôn thở chậm, sâu và nhẹ nhàng bằng bụng dưới. Thời gian bấm của chúng ta lên huyệt này cũng là khoảng 1 phút. Huyệt thứ ba, huyệt tỉnh minh. Huyệt tỉnh minh
Bạn có thể xem lại huyệt này một cách chính xác vị trí của nó trong video Acupoint BL1. Ta có hai huyệt tỉnh minh nằm ở ngay sát khóe mắt và ngay sát sống mũi như thế này. Với tay rảnh, ta sẽ bấm đồng thời lên cả hai huyệt tỉnh minh một lúc bằng hai đầu ngón tay, chẳng hạn ngón giữa và ngón trỏ, hay ngón trỏ và ngón cái như thế này, vân vân, tùy ý bạn nếu bạn thấy thuận lợi. Thời gian bấm liên tục cho huyệt tỉnh minh cũng 1 phút. Huyệt thứ tư bạn có thể tham khảo, đó là huyệt thượng tinh. Bạn có thể xem lại cách xác định chính xác huyệt thượng tinh trong video Acupoint DU23. Huyệt thượng tinh nằm ở phía trước trán, trên đường thẳng chạy chính giữa đầu, cách huyệt ấn đường 4 thốn. Trong trường hợp máu mũi đang chảy, một tay chúng ta đang bóp mạnh vào cánh mũi và đầu hơi cúi thế này, tay kia sẽ bấm lên huyệt thượng tinh bằng một số cách, chẳng hạn như sau. Bạn có thể dùng đầu ngón tay cái và ở trong thế bấm như thế này sẽ có hiệu quả chữa bệnh tốt. Ngoài ra, bạn cũng có thể nắm bàn tay lại như tôi hướng dẫn đây, sao cho khớp giữa đốt ngón tay gần và đốt giữa của ngón tay giữa được trồi lên cao và chắc chắn nhất. Đây gọi là đốt gần, đây gọi là đốt giữa và đây gọi là đốt xa. Thì khớp mà tôi nói ở đây là khớp giữa đốt gần và đốt giữa của ngón tay giữa sẽ được trồi lên cao và chắc chắn nhất như thế này. Ta sẽ bấm trực tiếp lên huyệt thượng tinh bằng phần khớp trồi lên này. Đồng thời, nếu phía trước bạn có một cái bàn, bạn có thể đặt khuỷu tay lên đó trong suốt quá trình bấm huyệt thượng tinh. Thời gian bấm huyệt thượng tinh cũng 1 phút. Nếu trong suốt quá trình bóp cánh mũi và bấm huyệt mà có máu chảy ra ngoài, bạn sẽ sử dụng tay đang bấm huyệt, dừng bấm huyệt và sử dụng khăn giấy hay đồ vật thích hợp lau nhẹ nhàng phần máu chảy ra bên ngoài. Không nên buông tay đang bóp cánh mũi ra, vì nếu làm như vậy sẽ làm hỏng phần máu đông đang được hình thành ít nhiều, và như vậy máu sẽ lại chảy nhiều và ta sẽ lại phải mất nhiều thời gian hơn nữa để chờ máu ngưng chảy. Bình thường, chúng ta sẽ mất một thời gian khoảng 5 đến 10 phút để có thể làm ngưng chảy máu hoàn toàn, một cách an toàn. Và bây giờ tôi sẽ nói về công việc thứ hai, đó là người hay bị chảy máu cam nên bấm huyệt như thế nào để ngày một hạn chế số lần cũng như hạn chế mức độ chảy máu cam. Xoa bóp, bấm huyệt phòng ngừa chảy máu cam. Để phòng ngừa chảy máu cam, bạn có thể thực hành xoa bóp bấm huyệt trong bất cứ thời gian rảnh rỗi của bạn. Tư thế để thực hiện các động tác xoa bóp bấm huyệt ở đây có thể là ngồi hay nằm đều được, miễn là bạn thấy thoải mái. Có nhiều huyệt có tác dụng phòng ngừa chảy máu cam, nhưng ở đây tôi chỉ giới thiệu với bạn hai huyệt tương đối đơn giản, dễ thực hành mà hiệu quả phòng bệnh mà theo đánh giá của nhiều nhà chuyên môn là tương đối cao, đó là hai huyệt, huyệt cự liêu và huyệt hợp cốc. Trước hết, tôi xin nói về huyệt cự liêu. Huyệt cự liêu, bạn có thể xem lại huyệt này trong video Acupoint ST3. Ta có thể xác định được hai huyệt cự liêu một cách dễ dàng. Huyệt cự liêu nằm trên giao điểm giữa đường thẳng chiếu thẳng từ con ngươi xuống với đường thẳng từ chân cánh mũi đi ngang ra. Ta sẽ bấm lên hai huyệt cự liêu một lúc. Xin nhắc lại với bạn là ta bấm các huyệt này là khi không bị chảy máu cam. Ta bấm ở đây là để phòng ngừa chảy máu cam trong tương lai. Do đó mà cả hai tay đều rảnh. Ta có thể dùng các đầu ngón tay của cả hai tay hoặc của một tay tùy ý bạn bấm lên hai huyệt cự liêu với một lực tương đối mạnh, đủ gây cảm giác đau và đau trong giới hạn chịu đựng của bạn. Chú ý là bạn không nên bấm đầu móng tay vào huyệt, mà hãy dùng đầu ngón tay không phải móng tay như thế này để bấm lên huyệt, tránh gây tổn thương cho mặt. Thời gian bấm liên tục khoảng từ 1 đến 3 phút. Sau đó chuyển sang bấm hai huyệt hợp cốc. Huyệt hợp cốc, bạn có thể xem lại huyệt hợp cốc trong video Acupoint LI4. Khi bạn khép bàn tay lại như tôi làm thế này, huyệt hợp cốc nằm ở vị trí lồi lên cao nhất. Đây chính là vị trí của huyệt hợp cốc. Ta sẽ dùng tay nọ để bấm lên huyệt hợp cốc của tay kia. Chẳng hạn ở đây tôi dùng tay trái bấm lên huyệt hợp cốc của tay phải. Tôi dùng đầu ngón tay cái của tay trái bấm lên huyệt như thế này. Thời gian bấm liên tục cũng khoảng từ 1 đến 3 phút. Lực bấm cũng tương đối mạnh, đủ gây nên cảm giác đau mà bạn có thể chịu đựng được. Đồng thời, bạn cũng nên bấm theo kỹ thuật nhấn nhả đều đặn. Làm như vậy, tác dụng kích thích chữa bệnh sẽ được tăng lên. Bạn có thể đặt cả hai tay lên bàn hoặc lên đùi nếu bạn đang ngồi, hoặc đặt chúng lên bụng nếu bạn đang nằm.
Sau đó bạn đổi tay, dùng tay này bấm huyệt hợp cốc cho tay kia, cũng với kỹ thuật và thời gian tương tự. Cuối cùng, bạn cũng có thể xoay vòng, trở lại bấm lên 2 huyệt cự liêu trong khoảng thời gian một vài phút, rồi lại trở về bấm lên từng huyệt hợp cốc trong khoảng thời gian bạn thấy thích hợp. Chúc bạn khỏe, phòng và trị bệnh tật có hiệu quả. Cảm ơn bạn, tạm biệt và hẹn gặp lại.